Từ rất lâu trước khi những đế chế hàng hải Tây Ban Nha và Bồ Đào Nha thống trị thế giới, đã từng có một nền văn minh trên biển vô cùng rực rỡ. Từ rất lâu trước khi xứ sở này trở thành một phần của thế giới Hồi giáo, nó đã là một trong những cộng đồng Kitô giáo lâu đời nhất thế giới. Mặc dù đến nay thì đây chỉ là một đất nước rất nhỏ bé và chìm sâu trong khủng hoảng, nhưng biểu tượng của quốc gia này vẫn nhắc nhở cho chúng ta về những đóng góp vĩnh cửu của nó trong lịch sử văn minh thế giới. Mình là Sang và hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về đất nước Lebanon. Lebanon hay còn gọi là Liban trong tiếng Pháp, có thủ đô là Beirut, nằm tại khu vực Tây Á, cụ thể hơn là ở bờ phía đông của Địa Trung Hải, ngay bên cạnh nhà nước Do Thái Israel và thế giới Ả Rập. Vì thế mà từ lâu, đây đã luôn là một điểm nóng xung đột giữa hai nền văn minh này. Lebanon còn nằm rất gần Hy Lạp, vì vậy còn chịu ảnh hưởng lớn từ dòng Kitô giáo chính thống Đông phương. Lebanon là quốc gia có diện tích nhỏ nhất tại cả lục địa châu Á. Vì vậy mà ngay từ thời cổ đại, người dân ở đây đã phải hướng về phía biển để sống, và từ đó hình thành nên nền văn minh hàng hải đầu tiên trong lịch sử thế giới, gọi là nền văn minh Phoenicia, đạt đến đỉnh cao rực rỡ nhất vào khoảng năm 1200 trước công nguyên, từ rất lâu trước khi những đế chế hàng hải như Tây Ban Nha và Bồ Đào Nha thống trị biển cả. Người Phoenicia cực kỳ nổi tiếng với khả năng du hành và giao thương trên biển, đã thiết lập nên một mạng lưới thương mại hàng hải quốc tế trong suốt thời kỳ cổ đại. Nhờ đó mà các nền văn minh lớn như Lưỡng Hà, Ai Cập và Hy Lạp đã có dịp tiếp xúc với nhau. Di sản quan trọng nhất của văn minh Phoenicia là bảng chữ cái alphabet đầu tiên trong lịch sử, và đã theo chân các thương nhân Phoenicia đi khắp nơi để làm tiền đề phát triển nên hệ thống chữ viết Hy Lạp, Do Thái và cả Ả Rập sau này. Văn minh Phoenicia cuối cùng bị chinh phục bởi đế chế La Mã cổ đại, và đến thế kỷ thứ 7 thì cũng trở thành một phần của thế giới Hồi giáo. Đến thời hiện đại thì Lebanon là một thuộc địa của Pháp và giành được độc lập vào ngày 2 tháng 11 năm 1943, nay cũng là ngày quốc khánh của nước này. Sau khi giành độc lập, Lebanon bước vào một thời kỳ thịnh vượng và từng được gọi là Thụy Sĩ của Trung Đông. Nhưng chiến tranh giữa các nhóm tôn giáo như Kitô, Islam và xung đột với nhà nước Do Thái Israel liên tục khiến đất nước chìm sâu trong khủng hoảng. Biểu tượng quốc gia của Lebanon được đặt tại vị trí trung tâm trên cả quốc kỳ và quốc huy của nước này. Đó là một loại cây có tên là cây tuyết tùng, đứng sừng sững trên nền trời tuyết trắng xóa. Cái tên Leban cũng có nghĩa là trắng, vì tại quốc gia này có rất nhiều những dãy núi quanh năm được tuyết bao phủ, cũng là nơi cư ngụ của những cộng đồng Kitô giáo lâu đời nhất thế giới. Cây tuyết tùng có thể sống đến hàng ngàn năm, là một loại cây lá kim có cùng họ với cây thông, cực kỳ đặc trưng của vùng núi phía đông Địa Trung Hải. Ngay từ thời cổ đại thì những dãy núi ở Lebanon đã được bao bọc bởi những cánh rừng ngập tràn cây tuyết tùng. Có thể nói đây là một món quà từ Chúa đối với xứ sở này, vì gỗ của nó là quý giá nhất trong thế giới cổ đại. Nó có một màu vàng sang trọng và một mùi thơm nhẹ nhẹ, là cực kỳ bền bỉ và miễn nhiễm trước sức tàn phá của tất cả các loài côn trùng. Trong bộ sử thi Gilgamesh của vùng Lưỡng Hà, tác phẩm văn học đầu tiên trong lịch sử nhân loại, người anh hùng Gilgamesh cùng người bạn đầu bò Enkidu của mình đã du hành đến khu rừng tuyết tùng huyền thoại ở Lebanon để tiêu diệt con quái vật gác rừng kinh hoàng Humbaba. Với sự trợ giúp thần thánh của thần mặt trời Shamash, Gilgamesh và Enkidu cuối cùng đã chặt được đầu của con quái vật cùng những cây tuyết tùng cao nhất trong rừng để mang về xây dựng nên thành phố Uruk, lập nên một chiến công hiển hách vang danh muôn thuở. Cây tuyết tùng cũng được nhắc đến hàng trăm lần trong Kinh Thánh như một biểu tượng của danh dự và sự chính trực. Gỗ của loại cây này nổi tiếng là không bao giờ mục, vì vậy rất thích hợp cho các công trình linh thiêng tôn vinh các bậc thần thánh. Ngôi đền Solomon tại thánh địa Jerusalem của người Do Thái và ngôi đền Artemis tại Hy Lạp, một trong 7 kỳ quan của thế giới cổ đại, cũng có vật liệu xây dựng chính từ gỗ của những cây tuyết tùng Lebanon này. Người Phoenicia từ lâu đã biết sử dụng loại gỗ chắc chắn này để đóng nên những chiếc thuyền buồm gọi là galley để giao thương khắp nơi trên biển, và nhờ đó họ trở thành những thủy thủ tài ba nhất, trở thành một cường quốc hàng hải vô cùng giàu có và hùng mạnh trong suốt thời kỳ cổ đại. Tuy nhiên, tài nguyên trong thiên nhiên thì cũng có giới hạn, vì con người khai thác gỗ cây tuyết tùng quá mức đã dẫn đến sự khan hiếm của nó. Bảo tồn loại cây này là một vấn đề quốc gia, vì Lebanon sẽ không còn là Lebanon nếu vắng bóng những cây tuyết tùng. Và ngày nay, vết tích cuối cùng của những cánh rừng tuyết tùng rộng lớn khi xưa chỉ còn tại thung lũng Qadisha ở phía bắc Lebanon, nơi được mệnh danh là khu rừng tuyết tùng của Chúa.
Khu vực này là một di sản thế giới được UNESCO công nhận và bảo vệ, từ Kadisha có nghĩa là thánh, vì vậy thung lũng này còn được gọi là thung lũng thánh. Lý do là nhiều cộng đồng tu sĩ Kitô giáo thời kỳ sơ khai khi chạy trốn khỏi những cuộc bức hại của các hoàng đế La Mã đã tìm đến nơi đây để ẩn trốn và lập nên những tu viện Kitô giáo thuộc vào hàng lâu đời nhất thế giới, nằm ngay giữa lòng thế giới Hồi giáo sau này. Ngày nay thì cây tuyết tùng chính là một biểu tượng đầy tự hào của người dân Lebanon về sức sống trường tồn, bất tử, về sự kiên cường không bao giờ bị khuất phục, về sự đoàn kết và thống nhất của nhiều nhóm sắc tộc dưới một mái nhà chung. Như vậy có nghĩa là biểu tượng cây tuyết tùng của Lebanon mang những di sản rực rỡ của nền văn minh hàng hải Phoenicia khi xưa, của những truyền thống Kitô giáo lâu đời và những thông điệp nhắc nhở rằng dù cho quốc gia này có phải trải qua những đau thương, có phải bị vùi lấp như thế nào đi nữa, thì rồi nó vẫn sẽ vươn mình, vẫn sẽ đứng hiên ngang, sừng sững và trường tồn như cây tuyết tùng kia. Mình hy vọng bạn đã học được một điều mới trong hôm nay và sẽ có cảm hứng học một điều mới nữa trong ngày mai. Hãy thảo luận cùng tụi mình về biểu tượng này ở phần comment và tiếp tục ủng hộ team bằng cách nhấn vào nút bấm này nhé. Mình là Sang, rất cảm ơn sự theo dõi của các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại.